Nói tới đây thì chắc chắn mọi người sẽ hỏi là làm sao để biết được niềm đam mê của mình, đúng không? Xin chào tất cả mọi người và chào mừng mọi người đã quay trở lại với channel của em Trendy. Ngày hôm nay thì vlog này Linh có một khách mời rất là đặc biệt, một người bạn của Linh, một người rất là đẹp trai, nho nhã và còn được gọi là ông chú quốc dân, đấy chính là anh Trần Quang Đại. Và ngày hôm nay Linh cũng mang đến rất là nhiều câu hỏi của các bạn muốn gửi đến anh Trần Quang Đại. Nên là bây giờ chúng mình cùng đi đến điểm hẹn của Linh và anh Đại nhé. Và mọi người ơi, Linh đã đến đây rồi, chính là quán cà phê Tinker and Dreamer, một quán cà phê rất là nổi tiếng ở Sài Gòn mà có rất là nhiều bạn trẻ check in. Và đây chính là quán cà phê của anh Trần Quang Đại. Bây giờ thì chúng mình cùng vào gặp anh Đại nhé. Anh ơi, bạn ơi. Hello. Xin chào mọi người. Trong menu của anh thì có rất là nhiều món, và có cà phê dành cho những người thích cà phê. Nhưng mà ngày hôm nay thì anh có một món mới, anh nghĩ là em thử là nước ép cần tây đang rất là hot, để detox, đẹp da và nước ép cần tây à? Nước ép cần tây với công thức đặc biệt của anh chế. Nhưng mà nếu mà sau khi uống nước ép cần tây có được uống cà phê Được chứ, được chứ. Rồi, thế thì order luôn vậy đi. Ok, phải Tinker cà phê là dành cho những người phải suy nghĩ nhiều, những người kiểu xích xỏn, xanh điệu và thích sống ảo, giống như vậy. Nên là em có thể chọn Dreamer Cold Brew cũng được, nên ít Cold Brew lại nhiều sữa. Ok, thế là Linh đã có 2 món đồ uống từ list recommend của anh Đại rồi. Bây giờ chúng mình ra bàn nhé. Ngày hôm nay thì Đại có một món quà nhỏ dành cho Linh. Chiếc túi rất xinh của Tinker and Dreamer. Thì đây là một chiếc túi rất là tiện dụng, mình có thể dùng để đi chợ, để đi du lịch. Một cái công dụng đặc biệt của chiếc túi này mà Đại muốn mọi người phải nhớ đó là hãy hạn chế sử dụng bao ni lông. Mình thay vì mình xài bao ni lông, mình xài những cái túi mà có thể tái sử dụng được nhiều lần thì nó rất là thân thiện với môi trường. Và ngoài ra mà khi mà mình đi du lịch đó, thì có những ngày mà mình đi du lịch mình có rất là nhiều đồ dơ, mình không biết làm như thế nào, thì những cái chiếc túi này sẽ đồng hành cùng các bạn. Có thể để được một cái bao đồ dơ rất là bự nè, hoặc là để được 2 đôi giày nữa. Thì các bạn sẽ phân tách được đồ dơ với đồ sạch, làm cho cái hành lý của mình rất là gọn nhẹ, và đặc biệt là mình rất là thân thiện với lại môi trường. Ngoài ra còn có một bộ ống hút tre. Đây có loại nhỏ để hút nước bình thường, có loại lớn để hút chân trâu nữa cơ. Và ngoài ra thì còn có postcard. Và các bạn đến đây là được tặng hả anh? Không, chỉ dành cho những bạn dễ thương như Linh thôi. Ok, là những người bạn anh còn lại đến đây sẽ được tặng một món như này rồi, và Linh đang cân nhắc đến việc là sẽ giveaway cho các bạn. Nếu các bạn thích món quà này thì nhớ comment bên dưới nhá, để Linh sẽ quyết định giveaway luôn. Vậy nếu như vậy Linh đã quyết định giveaway thì Đại sẽ sẵn sàng tặng cho Linh 5 bộ package giống như vậy. Đúng rồi, để mọi người có thể món quà cho 5 bạn. Đúng rồi, mọi người có thể bớt tranh giành nhau và ai cũng có quà, và kiểu nâng cao tinh thần bảo vệ môi trường cho tất cả mọi người. Yeah, vậy là sẽ less plastic. Uống nước thôi. Nước ép cần tây. Đây là nước ép cần tây và táo. Nó có công dụng là detox và làm cho mình cảm thấy là green hơn và thực fresh sự là hơn. ở đây khá là trendy đấy chứ, bởi vì là đây là một món rất là hot ở thời điểm hiện tại, và thực ra em còn chưa nếm thử nữa. Ồ vậy hả? Vậy em có thể làm reaction, em uống nước ép detox hay như thế nào? Nước ép cần tây như thế nào? Uống thử cần tây không và cần tây với táo thì mình sẽ có thể trải nghiệm khác nhau. Em muốn thử không? Anh kêu mọi người lấy cho. Vậy thì đây là cần tây với táo, thử trước đi. À, cái này là cần tây không thôi, cần tây không phải cần tây với táo. Đúng rồi. Vậy thử cái này trước. Ok, đây là nước ép cần tây không. Nghe có vẻ hơi khó uống đấy. Cũng không tệ. Hơi giống nước canh. Thực sự là nó hơi giống nước canh nhưng mà mùi không nặng và khá là mát nhẹ, nó hơi kiểu rau má cũng có một chút gì đấy giống. Đúng rồi. Thật ra mọi người nghe cái cần tây, mọi người nghĩ là nó sẽ giống như cần ta, là nó kiểu cọng nhỏ, nó ép ra nó cũng rất là khó uống và nặng mùi. Nhưng mà cần tây thì đặc biệt là cọng nó dài hơn, bự như vậy nè. Thì khi mà mình ép á thì nó nhiều nước hơn, nhưng mà nước nó lại loãng hơn, nó không có đậm đặc mùi giống như là cần ta. Mùi nó nhẹ nhàng, em uống được. Vừa rồi thì em mới hỏi follower của em là các bạn có một số câu hỏi dành cho anh không, gửi cho em, và ở đây thì có rất là nhiều câu hỏi rồi. Anh có sẵn sàng để trả lời những câu hỏi của các bạn không? Ok, bình thường thì Đại rất là nhạy cảm và Đại rất là hạn chế trả lời những câu hỏi. Đâu, em thấy anh hay trả lời chứ. Thì tùy ngày thôi. Mình sẽ đến với cái câu hỏi đầu tiên mà nó liên quan đến cả em và anh Đại và chị Linh gặp và quen nhau như thế nào. Ấn tượng đầu tiên, em đang nghĩ về cái đấy đây. Mình bắt đầu quen nhau khi nào nhỉ? Chắc là thân nhau từ một cái photoshoot, đúng không? Ở Phú Quốc. Ở Phú Quốc hả? Nha Trang chứ. Ở Nha Trang. Nha Trang chụp cho Vinpearl.
chụp cho bé đẹp và chụp bộ ảnh couple. đúng rồi, chụp bộ ảnh Sau couple đợt thì đi đấy- chơi với nhau nhiều hơn. Hay trả lời, hay chat với lại Đúng nhau rồi. trên lại Instagram. Các bạn cũng muốn hỏi là cái ấn tượng đầu tiên của anh với em. Đẹp gái, xinh. Và hồi trước là anh biết em là em chưa có cắt tóc ngắn giống vậy. Hồi đấy là đến đây Đúng rồi, vẫn là chưa cắt tóc ngắn. mình Bây sẽ giờ nữ tính là hơn. Chú Đại thích nước hoa của hãng nào nhất? nhiều lắm, rất Anh Đại nhiều. là một người sưu tầm nước hoa đấy, anh có mấy trăm chai đúng không Đúng ta? rồi, một bộ rất là lớn. Cái collection của Đại thì là chỉ thích màu đen, màu nâu, màu trắng. Bây giờ thì bắt đầu hơi thích một chút màu xanh biển. Mình không có chia theo mùi, không có chia theo nhãn hiệu, mình chia theo màu sắc. Và điện thoại của Đại cũng giống như vậy. Điện thoại của Đại cũng chia theo màu sắc giống như vậy. Nước hoa của Đại thì nó chia theo một cái tông màu nhất định. Hiện tại những dòng nước hoa Đại đang thích là Tommy Hilfiger, thương hiệu Đại đang cộng tác, Parado nè, rồi Creed tại vì rất là phù hợp với không khí Việt Nam. Nó sẽ mát hơn. Đúng Mùi nó rồi. sẽ mát. Và Đại chọn nước hoa theo thời tiết. Ngày hôm nay Đại xài Parado Mojave Ghost. Anh cũng có một cái collection. Cái này Em thử được không? được. Và mọi người nói là mình nên làm một cái YouTube giống như Linh về nước hoa, nhưng mà Đại thì không có quá Rất nhiều là thời nhẹ gian. nhàng. Thì đây rất là hợp với thời tiết Việt Nam. Và Mát mẻ. mình sẽ chỉ cho mọi người sơ một cái bí quyết là mọi khi mình xài nước hoa mình sẽ kiếm được cái động mạch của mình. Thường là Đại xài ở đây, tại vì khi mà ở đây thì mình vô tình mình hửi được mùi của mình sau một ngày nó còn hay không. Đại chấm điểm đầu tiên là đây, điểm thứ hai là sau gáy đó, và điểm thứ ba là trước ngực và ngay chỗ áo luôn. Thì lúc đó thì kiểu là cả người mình đều được cái toát ra mùi hương đấy. Và nguyên tắc là không nên chà sát cái cổ tay giống như Không vậy. nên. Đúng rồi, nó sẽ làm nước hoa nó dễ bay mùi hơn Nó đó. sẽ tự Và mình cứ để hợp nó khô một cách tự nhiên giống như vậy. Và đến câu hỏi tiếp theo nha. Mọi người rất là tò mò hỏi về mẫu hình người yêu lý tưởng của anh. Mẫu hình người yêu lý tưởng của anh thì đơn giản thôi, anh thích và thích anh là được. Thích anh nhất, phải thích anh nhất. Nhưng mà cũng phải được anh thích đúng không? Đúng rồi. Thì Nhưng là mà cái vẫn người phải đấy thích sẽ anh. như nào? Thì vẫn phải thích anh trước, đó là điều ưu tiên. Nhưng anh không bao giờ chủ động. Thì cũng có, nhưng mà mình nghĩ là mình phải kiếm người thương mình chứ. Và Đại ghét những người ham chơi. Đúng rồi, có những người tức là có lý những do rồi lười biếng. đúng rồi, có những người có những type, những người khác nhau. Có những người thì thích đi chơi với bạn bè, Đại thích kiểu người gia đình nhiều hơn. Thế là anh thích người hơn tuổi hay là ít tuổi hơn? Đại thích là những người tình cảm, chu đáo, nhẹ nhàng, quan tâm mình và lắng nghe. Và có bạn muốn hỏi là anh có phải là Ricky không? Và bởi vì thấy anh rất là thành công, được đi nhiều nơi, có đồ hiệu. Nếu mà mình phải trả lời giống như là mình có phải là rich kid không thì thật sự là không. Đã không phải là sinh ra trong một gia đình mà giàu có. Gọi tiếng Anh gọi là silver spoon in your mouth, tức là kiểu là ngậm thìa bạc. Đúng rồi, Đại là kiểu tất cả mọi thứ là mình làm ra, và những cái mà mình thích, mình hưởng thụ thì cũng là cuộc sống của mình, là do mình tự tạo. Tại vì mình nghĩ là thật ra còn trẻ mình cứ thích gì làm đó thôi. Mình cũng may mắn là mình được mọi người ủng hộ, và những cái mình làm thì cũng gọi là được mọi người đón nhận, chứ không gọi là thành công trong thời điểm hiện tại. Thấy anh đi khắp nơi nhưng mà có những cái hình ảnh đẹp ở event ấy. Đúng rồi. Không hiểu sao em phải cân bằng được tất cả những cái đấy, bởi vì kể cả bản thân em cũng cảm thấy rất là bối rối làm nào để cân bằng tất cả. Thì mình phải làm gì chăm chỉ hơn. Mọi người đâu có biết là Đại kiểu nhìn giống như vậy, mà đôi khi là 7 giờ, 8 giờ mỗi ngày để dậy để làm việc. Rồi xong có nhiều khi Đại làm việc tới 2-3 giờ sáng, hoặc là 4-5 giờ sáng là chuyện bình thường. Tại vì mình nghĩ là hiện tại mình còn trẻ, mình làm việc cố gắng, tức là mình cố gắng thôi chứ không phải là mình làm kiểu lao lực và quá sức. Nói tới đây thì chắc chắn mọi người sẽ hỏi là tại sao, làm sao để biết được niềm đam mê của mình, đúng không? Đại nghĩ là các bạn nên dành thời gian cho bản thân mình nhiều hơn. Các bạn đừng có nghe lời người ngoài nói quá nhiều. Các bạn muốn gì các bạn làm đó. Và em nghĩ đấy cũng là một cái trải nghiệm khi mình trưởng thành nữa. Đúng rồi, tại vì không phải đòi hỏi mình cũng phải biết được cái mục tiêu hay cái mình muốn ngay, mà mình đúng phải rồi. trải nghiệm nhiều. Đúng rồi. Quyết định. Và có nhiều người dễ bị ảnh hưởng bởi những người ngoài nói. Khi họ muốn làm cái này, người ta nghe nói ồ cái này không làm được đâu, mình làm. Đại nghĩ là nếu mà bạn sống trong vùng an toàn quá lâu, và những cái lời mà những người tăng người ta nói cũng là đang label bạn, tức là dán nhãn bạn, thì lúc đó bạn vẫn đang ở trong vùng an toàn của mình. Thì lúc nào cũng vậy thôi. Và khi mà bạn kiểu ở trong vùng an toàn thì bạn không làm được điều gì khác ngoài cái sự an toàn đấy. Giống như vậy, take risk và go bigger. Đây cũng là một cái điều rất đúng, bởi vì là bản thân em không phải là một người biết rõ mình muốn gì khi mà bắt đầu đi làm, nhưng mà cũng rất là may mắn bởi vì là những cái công việc mà nó đến với em, nó đến rất là bất ngờ và em không tính trước được. Tuy nhiên thì cái quan trọng nhất là cái tâm thế mình lúc đấy, mình sẵn sàng chấp nhận tất cả và thử với nó, mặc dù nó là một cái rất là mới, nhưng mà mình sẽ gọi là take risk và mình sẽ quyết định đi theo nó, chứ mình không chùn bước lại. Đúng rồi, tại vì thật ra khi mà nghe lời người ta nói là mình đang giới hạn bản thân mình rồi. Và nếu mà mình thà là mình thử
mà mình thất bại còn hơn là mình không thử cái vấn đề đấy. Sau khi mà mình thất bại thì mình cũng đã có cả một bài học rồi, để lần sau mình sẽ rõ ràng cái quyết định của mình hơn. Đúng rồi. Và cái câu hỏi cuối cùng khi mà chúng mình đang ở đây, đấy là anh Đại là thinker hay là dreamer? Đại thinker hay dreamer thì Đại nghĩ là trong mỗi người đều có cái phần đấy. Có những người kiểu sử dụng cái phần đấy nhiều hơn, có những người sử dụng cái phần đấy ít hơn. Nhưng mà Đại là một người vừa thinker và vừa dreamer luôn. Đại cân bằng rất là tốt và Đại nghĩ là nếu mà em nghĩ anh là thinker đấy. Không. Bởi vì em thấy anh suy nghĩ rất nhiều và anh chia sẻ những cái suy nghĩ của mình liên tục. Là một người dreamer mà mình không có thành công á, thì người ta sẽ nói những cái giấc mơ của mình rất là hão huyền. Chứ mình có những cái giấc mơ rất là lớn mà mọi người chưa có hình dung được đâu. Nhưng mà tại vì mình phải sống rất là nguyên tắc và mình phải try harder. Đó, giống như vậy thì mình mới là một người kiểu dreamer chính hiệu. Chứ thật ra kiểu nếu mà mình nói là mình một dreamer nhưng mà mình không có gì thành công hết thì người ta nói là thằng này nó mơ mộng hão huyền thôi, đúng không? Đúng. Và bây giờ Linh và anh Đại đang ở Âu Park, một cái quán cà phê mà có cả đồ ăn rất là nổi tiếng ở Sài Gòn. Đây cũng là nơi mà rất là nhiều bạn trẻ sẽ đến đây vừa để uống cà phê, ăn uống và vừa để làm việc nữa. Xin chào mọi người, ngày hôm nay thì Đại cố tình chọn quán này tại vì Đại hay ngồi ở đây với những người bạn của mình và thường Đại cũng hay ngồi đây để làm việc nữa. Đó, mà ở đây thì Đại thấy là nó có menu vừa món Âu và vừa món Á, nhưng mà Đại thích ăn đồ châu Á lắm. Không biết Khánh Linh thì như thế nào nhưng mà Đại rất là thích ăn đồ châu Á và Đại ăn đồ châu Á ở khắp mọi nơi và Đại nghĩ là tất cả những đồ ăn Đại đã ăn qua thì Đại rất thích đồ ăn Việt Nam nhất. Đúng rồi, đồ ăn Việt Nam. Khi mà em đi Pháp thì trời em nhớ đồ ăn Việt Nam kinh, kể cả ăn đồ Trung Quốc các thứ cũng không thể bằng đồ ăn Việt Nam được. Dĩ nhiên đồ ăn Việt Nam là nhất. Anh vừa gọi món gì đấy? Anh gọi bún bò. Bún bò đấy. Bún bò. Linh vừa gọi cơm tấm dừa tôm và đang đợi xem là món ăn này sẽ như thế nào vì Linh chưa bao giờ thử món đấy ở đây. Lần trước một cái câu hỏi rất là hay mà các bạn hỏi anh nữa, đấy là chú Đại ơi, có phải trong ngày người mẫu thì mẫu nữ chiếm ưu thế hơn mẫu nam không ạ? Chú đã làm gì để trở nên thành công trong ngày người mẫu như thế này? Một câu hỏi rất là dài. Đại cũng chia làm hai ý luôn, là có là vấn đề là người mẫu nữ chiếm ưu thế hơn so với người mẫu nam hay không trong thị trường này, thì thật sự câu hỏi trả lời là có. Tại vì mọi người có thể thấy là tất cả thị phần khách hàng hoặc là những cái nhãn hàng dành cho người mẫu nữ rất là nhiều, từ quần áo, thời trang, giày dép, trang sức cho tới những cái phụ kiện khác như là resort hoặc là kiểu là bất động sản, người ta cũng chọn những cô gái đẹp. Trang sức đó giống như vậy, đồng hồ, nữ trang, rất nhiều thứ tỷ thứ mỹ phẩm nữa. Đó là do nhu cầu thị trường thôi. Và có một cái điểm nữa mà Linh cũng muốn chia sẻ về đấy là trước đây thì Linh cũng nghĩ là mình phải có một cái hình thể hoàn hảo hay là có một cái gương mặt hoàn hảo thì mình mới trở nên thành công được. Ví dụ như là mình đã luôn muốn là chân mình dài hơn này, hay là mình cao hơn, hoặc là mình eo mình nhỏ hơn, nhưng mà thực ra là cái đấy là không đúng, bởi vì là bản thân mình phải hiểu được cái giá trị và những cái mình đang có thì mình sẽ làm được tốt nhất, chứ không phải là mình đi so sánh với các bạn người mẫu khác, hay là mình mong ước là mình trở thành một cái phiên bản khác đi so với bản thân mình, bởi những cái đấy là không cần thiết. Và mình phải chấp nhận sự thật là không ai trẻ mãi được hết. Khi bạn còn trẻ bạn phải cố gắng nhiều, bạn hãy thích gì bạn làm đó và đừng có giới hạn bản thân mình. Nhưng mà anh vẫn hoàn thành rất là xuất sắc cái chương trình đại học của anh mà, đúng không? Đúng rồi. Thì Đại vẫn rất là chú trọng và quan tâm tới việc học tập. Và thật ra là nghĩ là nếu mà không có giáo dục thì nó sẽ rất là khó. Bây giờ các bạn trẻ cũng rất là năng động nên là bản thân những cái bạn người mẫu mà có gương mặt, có chiều cao, có vóc dáng thì các bạn cũng phải cố gắng rất là nhiều để có thể có được cái chỗ đứng ở trong cái thị trường, chứ không chỉ là bởi bề ngoài đâu. Đúng rồi, và thị trường này thì nó cũng khá nhỏ nên cái sự cạnh tranh nó rất là nhiều. Tại vì khác với những thị trường kiểu lớn hơn như Singapore hoặc là kiểu Thái Lan đi, nó có rất nhiều thị trường, mảng thị trường và những cái thị phần khác nhau. Nhưng mà thị trường Việt Nam mình hiện tại rất là nhỏ, rất là khó để bạn có thể định hình được cái tên của bạn trong cái thị trường này. Nếu mà em là một người bình thường, người ta chắc chắn người ta sẽ khen em là cô gái đẹp. Nhưng mà khi mà em là người mẫu, người ta sẽ nói là em hơi bị thấp, đúng không? Đúng. Em đôi khi em hơi bị béo, em hơi bị ốm. Ra là trước đây em suy nghĩ rất là nhiều về việc tăng cân, rồi là lúc đi tập gym thì mình hơi có mập lên một chút, xong mọi người cũng đánh giá là rất là stress luôn. Đấy, chia sẻ về kinh nghiệm cá nhân thôi. Tại vì khi mà em một người bình thường, em là một kiểu Khánh Linh, một phiên bản bình thường, Khánh Linh không phải là người mẫu đi, mọi người sẽ nói cô Linh rất là xinh, cô Linh rất là kiểu đẹp, mình nhìn rất là khỏe mạnh. Nhưng mà khi mà em làm người mẫu rồi thì mọi người nói Khánh Linh không được chiều cao chuẩn, không đủ chiều cao để catwalk, không có ốm,
để bận đồ này nọ. Thì đó là những định kiến và rất là giới hạn bản thân mình, nên là khi bạn là người mẫu bạn phải biết cách bỏ ngoài tai những vấn đề đó. Đúng và không? em nghĩ là nếu mà mình có cơ hội may mắn trở thành một cái người có sức ảnh hưởng thì mình cũng nên gọi là lan truyền những định nghĩa khác hơn về vẻ Đúng đẹp. rồi, Vẻ đúng đẹp rồi. là khỏe mạnh và tự tin và với những cái cá tính của mình. Đúng rồi. Thì điều đó nó cũng mình cũng chia sẻ ngày hôm nay luôn để cho các bạn trẻ, các bạn ngồi xem vlog này để các bạn có thể hiểu là nếu mà bạn muốn làm người mẫu thì bạn phải xác định là bạn phải muốn đạt được vị trí nào nhất định. Đó, nếu mà bạn cảm thấy làm việc vui, làm việc trải nghiệm, hãy làm vì nó. Còn nếu mà bạn muốn nổi tiếng và bạn muốn khẳng định bản thân mình và kiếm thêm thu nhập và đổi đời từ cái công việc này thì đó là một hành trình rất là dài và rất là khó khăn. Rất là gian nan. Đúng, thì ngày hôm nay mình cũng sẽ chia sẻ những cái kinh nghiệm thực tế của mình, tại vì mình làm gần 10 năm rồi và thực ra thì mình là một người mẫu già rồi. Đó, những cái vấn đề đấy thì mình cũng hiểu được, và mình cũng cảm thấy là những người đàn em của mình, những người mình đi diễn, mình cảm thấy các bạn rất là cố gắng, các bạn nỗ lực. Thì các bạn phải biết là nếu mà mình chọn cái vấn đề này mình làm vì vui thôi thì hãy vui với công việc mình đang có và mình cứ tận hưởng nó. Còn nếu mà mình muốn thực sự nổi tiếng, mình muốn mọi người biết đến thì bạn phải nỗ lực, và đôi khi bạn phải nỗ lực gấp bội nữa. Các bạn phải cố gắng nếu mà các bạn thực sự đam mê cái ngành nghề này. Và bây giờ thì đồ ăn đã lên hết rồi. Đồ của Linh trông khá là ngon đấy. Còn bát bún của anh Đại trông siêu to khổng lồ. Lại thích ăn bún bò ở đây tại vì tiện thôi, chứ thật ra nó cũng không phải quá xuất sắc. Đôi khi kiểu mình cân bằng mọi thứ thì mình tiện. Mình lựa chọn cái không gian như này thì nó cũng ok, nên là thật ra bún bò ở đây để chấm khoảng 7 điểm trên 10 điểm thôi. Bây giờ thì chúng mình ăn đây. Thực ra có một thói quen xấu là mỗi lần để ăn là rất là tập trung và lại không có làm việc vấn đề khác, lại không nói chuyện khác. Cái đó là thói quen xấu, tại vì mỗi lần ăn á là đang ngồi hay kiểu bấm điện thoại để giải quyết công việc. Tại vì thường á thì mình phải biết kiểm soát cơ thể mình chứ, tại vì bình thường mỗi ngày á là mình đi quay, mình đi chụp, mình đi làm những công việc khác bắt buộc của mình, và cái sự tập trung của mình phải trên set chụp. Thì mình còn những công việc văn phòng, giấy tờ, sổ sách, thuế má này nọ, đâu có thời gian nào đâu làm đâu. Nên là mình phải biết linh động thời gian của mình thôi. Nên là thường là anh hay vừa ăn vừa làm việc buổi trưa. Đó. Thực ra là em và anh là cái kiểu người mà khi mà mọi người gặp ở ngoài thì sẽ suốt ngày cắm mặt là điện thoại như này, giải quyết công việc ấy. Nên là thực ra thì bởi vì chúng mình quá là bận thì không phải là quá mê điện sống thoại ảo. đâu. Đúng rồi. Tại vì mỗi lần mà mở ra là biết bao nhiêu tin nhắn, check kế toán, sổ sách, giấy tờ, quản lý, nhân viên, nhân sự. Nói chung là rất nhiều vấn đề, nên là mình chỉ có thể linh động thời gian của mình thôi. Nhưng mà ngày hôm nay thật ra cũng ăn rất là ngon. Như là bình thường mình hay ăn vậy. Và cũng rất là vui khi được Linh mời tham gia vlog của Linh, cô em Trendy. Và hy vọng là một cái vlog rất là tình cờ thôi, và Linh biết là anh Đại cũng là một người rất là bận, nên là chúng mình chỉ dành ra 3 tiếng đồng hồ để cùng cà phê và ăn trưa với nhau và cùng chia sẻ chút với các bạn về bản thân và về công việc người mẫu của chúng mình. Rất là hy vọng là những cái điều mà chúng mình chia sẻ thì sẽ có ích cho các bạn, và cho những cái bạn mà đang có ước mơ làm người mẫu, và những bạn trẻ mà đang tìm cái đam mê và cái mục tiêu của cuộc đời. Và nếu mà các bạn thích video này thì nhớ comment bên dưới nhá, và rất muốn biết là các bạn có muốn Linh và anh Đại tiếp tục xuất hiện ở trong một video khác không. Và mọi người đừng quên là giveaway của Finger Dreamer ở comment bên dưới. Và đây là những tấm hình kỷ niệm Đại tặng cho Linh, và hy vọng là chúc kênh của cô em Trendy sớm đạt được 1 triệu subscribers trong thời gian sắp tới. Thank you anh, và rất hy vọng là chúng mình sẽ có cơ hội gặp lại trong vlog lần sau nha. Bây giờ thì tạm biệt mọi người, bye bye.